Hi, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu hai loại slam cho các bạn cùng biết nha. Ở đây là slam trong và có hạt xốp li ti. Đây cũng là slam màu xanh nước biển và cũng có hạt xốp li ti luôn nha. Và bây giờ mình cũng bắt đầu làm live chưa? Bây giờ mình cũng giới thiệu slam của mình thôi. Slam của mình rất là rẻ. Quên có cái này nữa. Các bạn mới nghe cái tiếng gì không? Wow, rất là đẹp luôn nè. Những hạt xốp li ti thật là dễ thương. Tiếng mà nó kêu khá là to. Khi vào slime này trong thì nó còn cực kỳ đẹp đấy nha các bạn. Nó rất là bé. Cái tiếng khá là to nha. Bây giờ là mình mới làm từ tối hôm qua thôi, mà bây giờ đã đục ngầu như này nè các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đến slime thứ hai nha. Mình rất là thích slime luôn. Đây là một hố rất là dễ thương. Này các bạn này, đây là pôn đó các bạn. Đến lại slime thứ hai nha. Đây lại slime này thì cực kỳ nhiều sốt luôn, mà cực kỳ dẻo luôn á. Nè các bạn nhìn xem, siêu dẻo luôn nè. Slime sốt kia không to nhưng nó hơi xì xì, kêu rất là đã tai luôn. Này giống Slumber luôn á, nhìn nè, khá là dẻo luôn, cực kỳ dẻo luôn. Và không bị văng sốt ra ngoài nha, có lâu lâu thì nó văng một vài hạt thôi nha các bạn. Và nếu thích hai loại slime này của mình thì hãy cho mình một like nha, và đừng quên subscribe để đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Ăn sống rất là đã. Chơi cực kỳ đã luôn, rất là có xi luôn nha, cái Becky nữa. Thôi mình cũng xin chào và hẹn gặp lại nha, và nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình đó. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha.